Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay các bạn đã biết thì đây chính là gì đây không? Đây là snack oishi đó. Để làm được snack này chúng ta chuẩn bị một ghim. Và trong này có một tờ giấy cắt ra, các bạn chỉ cần cắt ra làm một cái phần làm vỏ để làm cái miếng bim bim. Mình đã cho vào cái hộp này rồi. Tiếp theo là một tờ giấy A4. Rồi, một thứ nữa. Đó là kéo. Các bạn có thể lấy kéo nào cũng được, miễn sao nó dẻo cũng được. Để làm được cái này thì chúng ta chuẩn bị lấy giấy A4 ra. Rồi chúng ta sẽ lấy 3 tờ giấy vụn này ra, giấy vụn cắt ra. Các bạn ấy cho nó ngoằn ngoèo, cho bim bim nó tròn. Lần sau đừng nghịch kéo nhé. Rồi cứ tiếp tục cái này. Rồi lấy từ tóc này thì cứ rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ phải lấy một phần tờ giấy A4 ra. Thôi mình chuẩn bị một cái hộp như này đi. Rồi. Rồi, làm được rồi. Bịch snack này thì chúng ta bắt đầu ghim lại. Rồi các bạn phải ghim nó lại nha. Các bạn nhớ ghim cho nó kín vào để nó thành một bịch snack luôn. Cái này sáng 1 tối 1 nhé. Cái này sáng 1 tối 1 nhé. Cái này sáng 2 tối 2 nhé. Còn cái này sáng 1 tối 1 tối 1 hoặc là sáng 1 tối 2 nhé. Thế còn cái này thuốc bổ em muốn chị 3 điểm nhé. Cái này em muốn kéo dài cái thuốc mà lại bỏ em lấy thuốc bổ. Không 15.000 của họ này. Họ ơi, em không còn đủ tiền đâu. Cái nhà này bao nhiêu tiền? Rồi. Ghim này. Chúng ta chỉ còn thiếu một đầu bên này.
Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ phải cho cái phần giấy vụn lại, cho ở đây. Rất giống big snack này, nhưng mà chúng ta phải bỏ cái này ra đã để chúng ta ghi snack cho dễ, đỡ bị chữ xấu hơn. Ta sẽ bút đây. Đây mình sẽ lấy bút này nha. Đây, snack tomato Hàn Việt là của Hàn Quốc và Việt Nam. Rồi, chỉ cần ghim lại. Tắt đi. Ta-da! Xong. Vậy là đã hoàn thành big snack rồi. Bây giờ các bạn chỉ cho vào khoảng big snack vào đây, vào kệ snack này, để cho búp bê Barbie đi mua thì có snack mà mua. Tắt. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau. Bye bye.